Anh Lê ơi, em muốn tô màu các điểm toán lớn hơn 8 thì phải làm thế nào ạ? Không phải căng mắt lên để tìm điểm số nào lớn hơn 8. Sau đó tô màu một cách thủ công như thế này đâu. Cách làm rất đơn giản, em nhìn nhé. Đầu tiên chúng ta vẫn chọn cột điểm toán, Conditional Formatting, Highlight Cell Rules, chọn Greater Than, chọn số 8, rồi chọn màu, rồi ok, xong rồi. Vậy nếu muốn tô màu các học sinh xếp loại giỏi thì có làm được không anh? 10 giây là xong, em nhìn nhé. Highlight Cell Rules, Text Content. Ok, đã xong. Ồ, cách làm này thật nhanh và đẹp mắt, anh dùng tính năng gì hay vậy? Đó chính là tính năng định dạng có điều kiện, hay còn gọi là Conditional Formatting trong Excel. Cũng là chủ đề chính trong video ngày hôm nay mà Lê Excel sẽ giới thiệu với các bạn. Trước hết các bạn hãy tải file thực hành mà mình đã để sẵn trong đường link ở phần mô tả video bên dưới. Mở lên và thực hành cùng Lê Excel nhé. Định dạng có điều kiện, hay còn gọi là Conditional Formatting, là một công cụ hết sức mạnh mẽ và hiệu quả trong việc quản lý và xử lý dữ liệu, đặc biệt với các dữ liệu lớn bao gồm nhiều dòng và nhiều cột. Tính năng này được đặt trong thẻ Home, Home Styles Conditional Formatting. Thì định dạng ở đây được hiểu là bao gồm có tô màu, chữ, màu nền, phông chữ, cỡ chữ, kiểu chữ in đậm hay in nghiêng, vân vân. Các tính năng liên quan đến định dạng. Còn cái điều kiện ở đây có thể phân làm hai nhóm. Thứ nhất là nhóm các điều kiện có sẵn, như là Highlight Cell Rules là các tính năng giúp chúng ta định dạng dựa trên cái điều kiện lớn hơn, nhỏ hơn, nằm giữa một khoảng nào đó, hoặc là bằng một số chính xác, hoặc là chứa một đoạn văn bản cụ thể, hoặc là định dạng dựa trên những giá trị trùng lặp. Top and Bottom Rules như là định dạng theo các điều kiện về xếp loại lớn nhỏ hay là nằm ở giữa trong một khoảng chuỗi giá trị. Ngoài ra còn có nhiều tính năng định dạng theo điều kiện khác như là Database, Color Scales, hay định dạng dựa trên các biểu tượng Icon Sets. Và nhóm điều kiện thứ hai chính là nhóm điều kiện tùy chọn dựa trên công thức mà chúng ta nhập vào. Để dễ hình dung và cách sử dụng tính năng định dạng có điều kiện này, chúng ta sẽ chuyển sang phần dữ liệu mẫu và thực hành luôn. Chúng ta có 5 câu hỏi ở đây. Trước hết, để bắt đầu, chúng ta hãy xóa đi các tính năng định dạng đã đưa ra ở phần mở đầu video này. Cách là chọn toàn bộ cái vùng mà đã có định dạng điều kiện. Chúng ta vào thẻ Home, Conditional Formatting. Ở mục Killer Rules, chúng ta chọn From Selected Cells là xóa định dạng ở những ô đang chọn, và From Entire Sheet là xóa định dạng trong toàn bộ cái bảng tính mà chúng ta đang mở. Ok, đã xong. Chúng ta sẽ thực hành với câu đầu tiên, đấy là tô màu các cái điểm toán lớn hơn 8. Bước 1, chúng ta sẽ lựa chọn cái cột điểm toán. Bước 2, vào thẻ Home, Conditional Formatting, chọn Highlight Cell Rules, chọn Greater Than. Tại ô cần điền, chúng ta điền giá trị số 8 và chọn cái màu định dạng chúng ta mong muốn. Ở đây Lê sẽ chọn cái định dạng có sẵn là nền đỏ nhạt với chữ đỏ đậm. Ok. Được rồi, như vậy là các điểm toán có 9 là lớn hơn 8 đã được tô màu đỏ. Câu thứ hai là tô màu các điểm văn từ 5 đến 7. Thì tương tự với cả câu 1, chúng ta sẽ chọn cái cột điểm văn, Conditional Formatting, Highlight Cell Rules, chọn Between, nó điền giá trị từ 5 đến 7. Sau đó chọn cái màu định dạng mong muốn. Ở đây Lê sẽ chọn màu xanh, Green Fill, và bấm OK để xác nhận. Được rồi, vậy là các cái điểm văn từ 5 đến 7 đã được tô màu xanh. Cái câu thứ ba đó là tô màu các học sinh xếp loại giỏi. Chúng ta sẽ chọn cái cột xếp loại học sinh là từ F6 đến F13 và Conditional Formatting, Highlight Cell Rules và chọn Text that Contains, và chúng ta sẽ nhập chữ giỏi vào đây. Sau đó chọn cái màu mình ta mong muốn, nhấn OK. Vậy là đã xong. Tính năng định dạng có điều kiện này sẽ đặc biệt phát huy tác dụng trong cái trường hợp mà cái bảng dữ liệu của chúng ta rất là dài, lên hàng trăm dòng, hàng trăm cột, thì cái việc xử lý dữ liệu một cách thủ công hoặc bằng mắt thường là sẽ rất vất vả và dễ sai sót nhầm lẫn. Và tiếp theo, Lê Excel sẽ giới thiệu với các bạn tính năng định dạng theo điều kiện tùy chỉnh. Chúng ta sẽ đến với câu 4, đó là tô màu các điểm tiếng Anh là duy nhất, tức là không có cái điểm số nào bị trùng. Bước 1, chúng ta cũng sẽ chọn cái cột điểm tiếng Anh và Conditional Formatting, chúng ta chọn mục New Rule. Ở trong này thì chúng ta sẽ có các cái điều kiện mà Excel đã gợi ý.
chúng ta sẽ chọn cái mục gần dưới cùng, đó là Format Unique or Duplicate Values. Và ở mục phía dưới này Format All chúng ta sẽ chọn cái giá trị Unique, có nghĩa là chỉ chọn cái ô duy nhất. Sau đó chúng ta nhấp vào Format để lựa chọn cái định dạng mong muốn khi mà cái điều kiện này được thỏa mãn. Ở đây để đơn giản thì Lê sẽ chọn cái màu fill, màu nền là màu vàng, và ok tiếp. Được rồi, như vậy là có 2 điểm tiếng Anh duy nhất, đó là điểm 6 và điểm 9. Chúng ta sẽ đến với cả câu thứ 5. Thế là tô màu học sinh có xếp loại giỏi và không có môn nào dưới 8 điểm. Với yêu cầu này thì chúng ta sẽ phải kết hợp nhiều điều kiện với nhau, đó là xếp loại phải là giỏi và điểm tất cả các môn đều không dưới 8. Bước 1 chúng ta cũng sẽ chọn cái cột tên học sinh A6 đến A13 và conditional formatting, chúng ta chọn new rule. Lựa chọn loại điều kiện, chúng ta sẽ chọn use a formula là nhập cái công thức tùy chỉnh. Tại có công thức ta sẽ nhập bằng, do có nhiều điều kiện nên chúng ta sẽ phải dùng hàm n. Nếu bạn nào chưa biết cách sử dụng hàm n thì hãy tham khảo video mà Lê đã để sẵn đường link trong phần thẻ gợi ý ở góc màn hình. Điều kiện đầu tiên là xếp loại giỏi, chúng ta sẽ chọn ô F6, F4 3 lần bỏ quyết định địa chỉ bằng giỏi, đóng ngoặc kép. Vậy điều kiện tiếp theo, không môn nào dưới 8 điểm, chúng ta sẽ chọn điểm số của từng môn và điều kiện là lớn hơn 8. Điểm toán chúng ta chọn B6, F4 3 lần bỏ quyết định địa chỉ lớn hơn bằng 8. Điểm văn chúng ta chọn C6, F4 3 lần bỏ quyết định địa chỉ lớn hơn bằng 8. Và điểm tiếng Anh chúng ta chọn D6, F4 3 lần để bỏ quyết định địa chỉ lớn hơn bằng 8. Đóng ngoặc. Ok, chúng ta set xong điều kiện rồi. Tiếp theo vào format để lựa chọn cái định dạng mà mong muốn. Ở đây Lê sẽ lựa chọn đổi màu nền là màu xanh nước biển. Ok tiếp. Được rồi, như vậy cái tên của bạn học sinh G đã được tô nổi bật lên là bạn học sinh có xếp loại giỏi và không có điểm số nào dưới 8 điểm. Rất là nhanh và tuyệt vời phải không nào? Ok, như vậy là hôm nay Lê Excel đã giới thiệu với các bạn tính năng định dạng có điều kiện để hỗ trợ chúng ta một cái công cụ xử lý và phân loại dữ liệu rất nhanh, chính xác và chuyên nghiệp. Cảm ơn bạn đã theo dõi đến cuối video này. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy cho Lê Excel một like. Đừng quên đăng ký kênh để được thông báo về những video mới nhất của Lê. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.